Trời ơi, con này biết bao nhiêu không? 2 lữ. 2 lữ. Đưa vô, đưa vô. Rồi. Chưa chứ. Cái vật nhỏ thiệt chứ. Vật nhỏ con này phải 3-4 kg á. Con vật nhỏ quá. Kẹn đi, anh cứ chậm nâng cao cái đầu lên. Nâng cao vậy đó, từ từ đã, đừng nâng, từ từ đã, từ từ đừng nâng. Một lữ rồi, đứt một lữ rồi. Đứt rồi hả? Đứt lữ rồi. Không, 2 lưỡi thấy y nguyên mà, 2 lưỡi y nguyên. 2 lữ. Một lưỡi miệng, cứ nâng cao cái miệng lên, nâng cao cái miệng lên để em coi. Cái vật gì kỳ vậy trời. Ồ. Được chiếu sáng. Rồi, ok. Quá đi. Tiếp tục thả ra. Cá khủng á. Ép lên có, ép từ từ lên, ép từ từ lên. Leo nỏ hả, leo nỏ hả? Rồi, từ từ cho nó chạy đuối đi. Cá này cá khủng rồi. Đứng chầm chầm nó xíu nữa, đứng chầm chầm nó xíu nữa. Từ từ. Đây nè. Đi tới hướng em luôn, đi tới hướng em luôn đi. Cho nó trống. Mở cái dây ra với gái được. Thì em đưa ra đi. Kìa. Giờ qua anh em cho nó trống cho nó dễ. Rồi đi tới đi. Tới ngay trống nè. Vậy một người làm cứt gì đó. Rồi. Anh đứng chầm. Xuống thả. Rồi anh cứ bước ra đi. Bước từ ra, cái cây này là cạn. Được chưa? Rồi giữ im đó. Cứ mà nó găm vô bờ là đưa còn cần ra kia. Và lượm cá thôi. Rồi dính rồi đó. Cứ giữ đi. Quá đã. Rồi lên đi, hắn mà chị lên mình cứ ép lên. Còn hắn chạy xuống thì mình thả. Rồi cứ nói từ xuống thả. Giật nhỏ xíu vậy. Kéo ra. Kéo cây ra. Kéo nó dời ra. Kệ đi. Lên, cảm thấy nó lên là mình lên được, cảm thấy mình lên được mình lên xong xuống mình thả lại xuống lại. Đó. Lố thì thả luôn dây thì. Đó. Ghê quá. Cái bự phải không? Bự. Con này hơi bị khủng. Nhiều nãy giờ rồi. Chi xi nhê. Kệ hắn đục cá mới vô ăn chứ. Hắn vô lần cái bắt đầu anh đưa con càng ra, đẩy ra. Đó lên rồi đó. Xuống. Nhưng mà cho nó lên mặt là nó quẩy vậy lắm á. Thì cứ cho nó chạy thoải mái đi. Yên tâm mà bắt con cá rồi đi. Cá thì kiếm chắc rồi. Chạy vậy cũng không mạnh đâu. Má rùng ghê. Chắc nó có trứng thì sao á. Nên nó không chạy mạnh vậy. Xuống. Cái này ghim không à. Kèm với bụng á, kèm bụng ép từ từ nó lên. Đừng ép quá. Anh thấy mà nhả cái tay là lên liền, bắt đầu tuột xuống là xuống lại. Gần lên trên mặt nước rồi đó ha. Ừ. Chưa đâu, còn xa, còn có 2 mét 3 mét dai nữa. Đó mình lùi lại tí chứ. Không, đừng lùi vô đáng quán cây, cái cho nó chạy người kia nó mệt đi. Trong này cây không à, đừng cho nó vô cây. Con này là chưa vô bờ là 50-50 rồi đó. Cứ cho nó ngồi, đừng cho nó vô. Hắn mà đã vô bờ là mệt lắm. Nó quấn được gốc cây sảy liền à. Ghê quá mà. Đó, đúng rồi, anh đưa ra, anh ép lên lại đứng đó. Rung không? Con cá nó dữ quá mà. Đưa cao lên nữa, nó chạy vô là đưa cao, càng cao lên, đừng cho nó vô sát mát. Làm động nước cho nó chạy ra. Con này nhỏ không ta mà sao mà nó chạy ghê vậy? Câu phải như vậy nè. Câu phải nhiều con cá cỡ đó mà chưa lên được mặt nước nữa. 3 con cá mà sợ đừ chết rồi móc vô lưỡi cao thả xuống chứ buồn thiệt chứ.
Nâng lên, hắn mà hắn đã vô bờ mình nâng lên, nâng cao lên. Dư. Đó, to à, to. Em thấy cái quán to lắm á. Ừ. Con mà phải chắc cả chục ký. cứ nới xuống đừng cứ nới xuống chừng nào anh cảm thấy mà càng xuống nước là anh buông dây. Nhưng mà đừng có để dùng. Con này hơi bị khó lên. Không sao đâu, cứ cho nó chạy chạm hắn đừ là hắn lên mặt nước là xúc cái nào được hết á, không cần bự. Còn cá to quá thì em sợ ngay đó có gốc cây á, con già nãy ư dính á. Ừ. Xuống quá rồi, cứ giữ căng vậy em. Con này phải 3-4 kg chứ đâu có nhỏ đâu mà. Nhỏ nãy giờ lên rồi, cằn tay mà có 4,5 mét mà làm con 3-4 kg, chạy quá gớm. Anh bơi á, anh bơi liệt qua liền. ép lại đừng có nương nữa, ép lại đừng nương, không quay đầu lại. Cá không thì gần dưới. Ừ. Không đâu phải uổng công trình, như anh nghe lời ông đại ca đi về là chết rồi đó. Xuống còng. Con này bạn con 3,8 kg qua nào? Chưa đâu. Hả? Con cái 8 nó làm có 3-4 cái à. Rồi nó nằm luôn chứ nó không có chạy vậy. Phải không? Ừ, nó nằm ở dưới một chỗ luôn, tao nghĩ mắc cục cây chứ. Con này phải được 4 kg, này 3,8 kg vậy được con được 4 kg. 4 kg hơn 4 kg. Chu, dễ gì ăn. Gồng hết cả người, đau hết cả tay luôn, đừng giỡn. Càng nhỏ nữa. Cứ để tự nhiên nhân xuống. Cứ từ từ giữ căng dây được, đừng cái nới dây hắn chi. Căng từ từ, mình thả từ từ xuống mà căng dây, đừng có dùng. Cá này to thiệt chứ. Lâu quá. Vô anh nói ra, đẩy đầu cần ra. Ừ, vô cái đẩy đầu cần ra vậy đó, đúng rồi. Vô cái đẩy đầu cần ra, nếu mà vô bờ đẩy đầu cần ra. Cái này có Này tại mình bật máy hơi chậm. Hơi chậm nhưng mà về cũng hơi bị lâu. Đó, lên rồi, ráng. Xuống là từ từ, cứ giữ căng dây đừng đi vuông. Dây tới 5 chấm mà, dây 5 chấm mà câu tóm lưỡi siêu bền mà, chỉ có gãy lưỡi thôi chứ. Chỉ gãy lưỡi thôi chứ dễ gì. Lưỡi mới mà. Ừ, dây con nhện đâu ít. Lưỡi mới em thay đúng không? Lưỡi hả? Đù hên ghê ta. Không, lưỡi kia là đi rồi. Không, lưỡi kia là quát rồi, hay là lưỡi kia cắn hết được á. Nếu mà đứng như này bắt được không? Em sợ cái dây em cột cái dây trên nó ghê kìa. Dây đầu càng cột dở quá. Bạn thấy con cá mà ghìm hoài mà không lên nổi không? Chưa lên được bằng nước nữa. Giờ cái này đi lui không? Không, đừng lui, anh cứ đứng lui là anh vô quấn được gốc cây là anh giật cái là sải liền à. Vâng. Ừ. Đó, cho rút hạ từ từ xuống, cứ rút mình hạ, rút hạ. Nó vừa đuối. Ừ, nó cứ rút mình là nó đuối thôi chứ còn mà mình ép nó rút là đuối à. Cứ từ từ. Bắt con này xong về luôn cũng được nữa. Sợ lắm, sợ nó xúc. Nghĩ sao? Xúc quá. Trời, cứ yên tâm đi. Xúc là xúc từ sớm rồi. Thiệt bộ? Không rách đâu, con này chắc cứu rồi. Con này lưỡi mới nữa, bán ngốt nữa. Nếu mà nó dính trên đầu rồi đó. Hả? Không mà ông cái chơi câu cá mà chơi quăng lựu đạn hay sao mà giỡn hoài anh Thịnh, làm như ông Mến quăng cái lưỡi câu thử nước dính cái chép 2,2 kg. Người ta câu mồi đàng hoàng. Đó, cứ lê dạy không à. Dạy thì cũng hơi sợ nha. Xuống mình cứ nới từ từ nhẹ tay mà căng dây đừng có. Chưa, đừng ép làm mất công vô, còn mạnh lắm. Cứ cho nó chạy đi thoải mái đi, đừng sợ. Cứ yên tâm. Nó cũng phải đuối thôi chứ. Đường nào không đuối.
Sợ nó vô xuống cây đó. Chết. Xuống mình cứ nới xuống. Chứ anh đưa vô bờ mà còn mạnh lắm, quất cái bụp vô cái cây là xong luôn, dục luôn cá luôn. Bỏ luôn cá thiệt bộ. Cái này là mình cứ sơi. Ghê không? Lúc bên phao luôn. Cá to lắm, trong nhỏ lắm. To nhỏ đâu. Cái này to. Nhiều nãy chắc giờ nãy giờ trong 15 phút rồi. Có cái tội là bắt camera chậm quá. Lúc đầu á. Không, nhưng mà cũng mới mà. Cái lò biết đâu nó chạy cũng hết đâu hết 5 phút rồi. Nhưng mà vẫn chưa thấy cá mà. Vẫn chưa thấy cá. Câu kiểu này mới câu nè. Chứ còn câu ba kiểu mà chơi mà móc con cá nó vô thả xuống rồi giật lên ngồi giật cái chép không. Hết cỡ rồi. Lên nó giờ nó xuống, chừng nó xuống. Cứ lên xuống là mau mệt. Điện anh Bình đi, điện anh Bình cái anh Bình chạy vô đem giật vô. Ghê. Để cái chớ lên không được, cho nó đem giật vô chứ. Cái điện thoại này. Giật này nhỏ quá, cá bự sao? Bây giờ nó vô. Cứ vô cảm thấy mà mình cứ kèm vô câu đi, cá ăn mà. Nhưng mà cái giờ mình cảm thấy nó nhỏ hơn con cá là bỏ. Cứ khời miết hắn người ta. Lơm lúa à. Hay là anh không dám ép anh gì? Hả? Sao? Cứ xuống Nó phải mà sao ép? Nó vậy không ép nổi. Nó cằn á. Anh đứng anh ru cầm cặp luôn kìa, con cá bự quá mà anh sợ sải, chết thiệt. Lên đó. Cả ngày. Đẩy căng nó kia. Đó, hổ 7-10 lần sau mãi. Đúng rồi. Còn mạnh quá. Lắm. Nói chung là được mới 11 phút à. Vì con cá mới 11 phút. Mới ra kia luôn không? Ra cứ nới xuống nhẹ từ từ xuống. Giữ căng dây rất lúc nào để căng nha. Rồi, năng từ từ lên, cứ năng từ từ lên. Đừng cho cần thẳng, năng cong cây cần á. Đó lên rồi kìa, thái rồi. Mấy ký, 2-3 ký. Cái gì 2-3 ký? Nãy giờ 2-3 ký. To chứ hả? Đuôi khủng hoảng luôn á. Lên từ từ lên. Đó, cứ lên vậy nó chạy xuống cái thả nó từ từ xuống anh đuối à. Không, con này dẹp hình dài. Hình dài, nó to thôi mà hình dài. Hết đồ về chưa? Hết đồ về chưa? Hết đồ về chưa? Về đâu nào. Lên được. Em nói rồi, câu cá khủng là phải từ từ. Con nó dài ghê luôn. Con này dài bởi vậy nó mới có lực. Cá đực quá. Cái đực đó chứ cá là chạy chứ gì lâu vậy. Cái này xúc hơi ghê đây. Không cứ biết rồi. Anh cứ diện đây chừng nào nó hả cái mỏ này mới tính anh cho anh. Anh cứ diện đây đừng sợ vậy đó. Chừng nào hả cái mỏ lên ngớp mặt nước lên chết cha cái mà. Lên nói bạn lên cái anh đưa cần ra. Đúng đó. Vậy đó. Hắn phải vô bờ anh mà tìm cái cách mà đưa cần ra, đừng có đưa vô bờ. Không vô được, vô là hắn dùng một cái hắn chạy cái nó dướng cần liền à. Tại còn cần mình yếu. Tào lao tiện kéo cây vô. Rồi anh đã chuẩn bị đuối rồi đó, giờ anh lên mặt nước là anh bị đuối rồi, không xuống y như nãy nữa. Anh là lạng trên thôi. Giờ anh đưa trên thôi. Đưa qua đưa lại cái lưng câu đó nha. Chấp nhận, bây giờ em nói anh chấp nhận chứ giờ anh đưa không có cá anh dám ép không? Ép đứt sao? Điện thoại kia, nghe thử. Nhưng mà con này em nghi là dính 2 lưỡi rồi, không đường nào trật đâu. Dính 1 lưỡi nãy là giờ chịu không nổi đâu. Này quay đã. Quay này mới đã. Cái kiểu này mới vô được chứ.
Đừng có xảy nha. Hay là mình bấm, tại mình bấm hơi trễ thôi chứ. Con cá này không được 3 kg đâu. Hả? Không được 3 kg đâu. Thì cái mặt Thì mình đứng mình đoán vậy thôi chứ chưa lên mặt nước, mà chừng nào vô vợt rồi mới nhìn mới biết chứ. Đúng không anh em? Nó chưa lên mặt nước sao mình đoán được, mình chỉ đoán vậy thôi. Đoán bừa anh thấy đi chứ. Chừng nào mà cảm thấy bắt ra. Đủ mà hay à. Hàng vừa nãy em nghe cái ác, nghe tiếng gà trống ác, em tưởng đâu gà của ổng, cái em định nói là hả? Rồi nâng cao lên, đúng rồi, nâng cao lên nữa, nâng cao lên. Con này biết bao nhiêu không? 2 lữ. 2 lữ. Đưa vô. Rồi chưa cái vật nhỏ thiệt chứ. Vật nhỏ con này phải 3-4 kg á. Con vật nhỏ quá. Kệ đây cứ anh cứ chập nâng cao cái đầu lên, nâng cao vậy đó, từ từ đã, đừng nâng, từ từ đừng nâng. Một lữ rồi, đứt 1 lữ rồi. Đứt là hả? Đứt lữ rồi. Không, 2 lữ em thấy y nguyên mà, 2 lữ y nguyên. 2 lữ. 1 lữ miệng, cứ nâng cao cái miệng lên để em coi. Cái vật gì kỳ vậy trời. Ồ. Chiếu sáng. Rồi, ok. Con này 4-5 kg. Quá đã. Nặng thịt ra. Con này 4-5 kg chứ đâu ít đâu. Hả? 4-5 kg á, lên bờ đi. Quay đi, cho đã đi. Căng tay mà nghĩ gì sao, lượng con cá có 4,5 mét mà làm sao cá kinh quá mà. Quá là thiệt tình. Thì em nói rồi mà, nó dính 2 lưỡi rồi chứ không 1 lưỡi là hắn quát rồi, xài sớm rồi. Con này 4-5 kg chứ na, gỡ lưỡi lên. Còn to nữa rồi. Giỏ đâu. Con này tệ nhất là 4,5 kg. Tiền nạp của nắng không sang đồ cái càng tuyệt vời. Hỏi giải làm sao ép. Không lớn rồi, con này không lớn rồi. Ép là chết luôn á hả? Ghê hồn. Kinh thiệt. Kinh hồn. Tự dính cái này với cái kia này. Nên này. Hay là bữa nay anh lấy lưỡi cặp lưỡi mới em đi chứ, cái lưỡi kia là quát rồi. Dính vô cái vảy đó này. Cái lưỡi vảy thì dính xa thôi. Có cái lưỡi kia quát không? Không. Đừng lâu vậy, chết cá. Rồi anh xuống ngay chỗ kia lấy cái bọc lưới của em á, bọc lưới em mới lộng được đi. Bọc lưới còn cho chắc á, được thôi. Coi chừng cái căng này. Cái này nó dày, nó to này. Yeah. Bông ra chứ. Đây là anh chính hiệu nè. Dựng đứng cá lên, dựng đứng lên. Dựng đứng lên á, biết đứng không? Dựng đứng á. À đứng ngược á hả? Đứng ngưỡng bờ rang mà để y đứa đó. Để gì? Ngưỡng bờ rang mà để y đứa là dựng đi nè. Đó. Đó. Quay đầu phóng quay cho to. Nè. To luôn. Ghê hồn không? Quá đã. Bữa nay không ngờ. Được con. Ngồi từ sáng tới trưa đụng đúng một con.